chào tất cả các bác nhé. Số này lại chia sẻ các bác tiếp kiểm tra má phanh và bảo dưỡng phanh con Spark rồi 211 và con Spark van nhé, con Chevrolet Spark van đời 211. Đây là phanh trước, bạn muốn kiểm tra như thế này thì đất đĩa phanh là chưa bị gò lắm, tạm thời đã có chơi được, chưa phải lá. Đấy, lá phanh đó, lá phanh đây, các bác nhìn vào chưa, nhìn thấy chưa, đây vẫn còn dày nhá. Đấy, các bác nhìn này má phanh này, đây là má phanh của nó này, đây là bố sắt này, đây vẫn còn dày nhá. Đấy, các bác nhìn nhá. Đấy, con này là chưa phải thay má nhưng mà đi nó sẽ kêu. Vậy em làm đây. Đấy, kiểm tra. Đấy, đây là bánh trước. Em làm một tay em làm. Đây anh tôi biết hai cạnh. Đây, nhìn các bác nhìn là ra hết tất cả các màn này. Đấy, màn đó rất bẩn nhá. Đấy, phải bảo dưỡng 3 tháng rồi là phải bảo dưỡng. Đấy, các bác nhìn này, đây màn này, chạy thời gian là phải bảo dưỡng, không phải là cứ cắm đầu cắm cổ vào chạy. Đấy. Để em kiểm tra bánh trước. Đấy, ốc phanh đây, ốc phanh còn ngon, từ ra ok. Đấy, các bác nhỉ. Đấy, đặt con này này, kiểm tra hai ốc phanh này, hai cái phanh này vẫn còn ngon. Đây, mạt đầy nhá, các nhìn này, lỗ xoắn mạt này. Đấy, anh tờ nhám không? Đấy, xoắn mạt rồi, thôi được rồi, cho không mà ok, má phanh này nó có dùng được nha các bác nhé. Trả cái này đi. Đấy, nó bắt vào. Rồi, ok, nó bắt vào đi. Đấy, đây là má phanh trước nhá, đây là phanh sau. Đấy. Đấy, kiểm tra phanh sau. Anh thả phanh tay rồi. Thả rồi em ơi. Đấy. Đây, má phanh sau nhìn từ đây vào luôn, khả năng là kẹt rồi. Con này chưa kẹt. Đấy, này đi đi là anh phải bảo dưỡng cái này thôi. Con này hỏng tăm bô nhá, cái tăm bô này, hỏng cái tăm bô này. Đấy, không có là hỏng, thay cái tăm bông này nhá. Cái tăm bông không có là hỏng phải làm sao. Đấy, trả các bác như thế. Qua đây thì em muốn chia sẻ tất cả các bác bảo dưỡng phanh con xà bóc, kiểm tra tăm bông luôn. Đó này, đúng rồi, đập mạnh quá. Đấy, chỉ cần tháo ở trên ở dưới là ok.
qua đây em chia sẻ tất cả các bác banh như thế nào. Cảm ơn các bác nhé, có gì các bác like cho em và comment ở dưới trả lời tất cả like cho em để em thêm nhiều động lực làm video để con sắm bắt. Cảm ơn.